Trên tay bộ sản phẩm đầu vụ giúp lúa sạch sâu đón đồng tốt, làm nền tảng để tăng năng suất trúng mùa. Bobby tốt rễ đón đồng, ở Malacambi chống vàng lá suy cây, ở Malacambi Bobby rễ nhánh tốt đón đồng to. Horus đặc trị sâu cuốn lá, Afudan đặc trị sâu đục thân, Afudan Horus phòng trừ sâu bệnh hại lúa. TC Calazon đặc trị đạo ôm, Casu Gamicin đặc trị vi khuẩn, cặp đôi bestseller bảo vệ ruộng lúa khỏi sự tấn công của nấm bệnh. Sở hữu bộ sản phẩm đầu vụ ở Malacambi, Bobby, cặp đôi bestseller, Afudan, Horus, bà con yên tâm vì cây lúa khỏe, để nhánh tốt, đón đồng to là điều kiện để tăng năng suất và trúng mùa.